chậm thôi, nó đã được rồi sợ. Nếu bây giờ sợ nó lại thằng này không nở. Rồi nó hết rồi. Nó tách. Có đôi cái tách. Tách là tôi xếp này nó chặt rồi. Vì cái thằng này Đừng có để ngửa như này, để úp vào, úp như này, này là nó ngửa ra. Đừng ngửa tách. Chuyển sang làm quấy. Rất là xem không được. Hé thôi. Chưa được. Nó lâu mới 15 phút rồi. Mới được 15 phút thôi.